Sao? Thế anh nhau à? Dám không? Tôi thách đấy. Anh làm gì mà em lại thách anh? Anh ăn em đi. Ăn được thì ăn đi. Ăn luôn đấy. Ăn luôn đi. Đấy là ở trong phim này những nẻo đường gần xa đúng không nhỉ? Dạ vâng, đúng rồi. Trong cái cảnh phim đấy anh thấy là cũng bị drama nhiều đấy. Cái đoạn đấy em sống hơi mất dậy một chút. Tí mọi người xem lại cái đoạn đấy nha, cái tóc đấy là được làm ở bên Nhật Tâm đấy. Chuẩn luôn. Hôm nay em tính chơi tóc ngắn tiếp hay như nào? Dạ không, em tẩy nhưng mà em muốn nối tóc dài thì cho khác hẳn đi. Cho khác hẳn á, hiền Đúng dịu rồi, à? Tóc đúng ngắn rồi. là cái vai đánh đá đúng không? Nó cũng không hiền dịu lắm đâu, nhưng mà kiểu mình để tóc đấy cũng lâu lâu rồi, mình cũng phải đổi một mình chút thay đổi đi. anh. Hôm nay nối dài thích tầm nào? Tầm này. Hôm nay thử biến hình nhé. Làm tóc ở đây nha, ngoài tóc đẹp ra còn mặt cũng đẹp luôn, bởi vì ở đây chỉnh áp ác lắm. Không hề chỉnh một tí nào, tất cả đều là vẻ đẹp nature tự nhiên, cam thường iPhone. Biến thành cam thường nhá. Ok, chốt nhá.